chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất có rất là nhiều chuyến bay đẹp độc lạ cùng đến, đặc biệt là China Airlines với hình Zootopia rất là nổi tiếng của hãng hàng không này. Hôm nay chiếc máy bay đã tới theo như lời hẹn của hãng đăng trên fanpage. Còn bây giờ thì cùng mình đi ngắm chiếc máy bay này nào. Nhưng trước khi đến với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay thì chúng ta cũng tới với một chiếc máy bay rất là đặc biệt, chiếc Bombardier Global 6500. Đây là chiếc máy bay sở hữu của Williams Sonoma. Đây là một tập đoàn bán lẻ hàng đầu đa quốc gia cực kỳ giàu có của Mỹ, chuyên về đồ nội thất cao cấp và dụng cụ nhà bếp. Và tập đoàn bán lẻ khổng lồ này sử dụng Global 6500 để đưa các dàn lãnh đạo cấp cao đi kiểm tra chuỗi cung ứng hay là gặp gỡ đối tác. Và hôm nay chiếc máy bay này đã hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Chiếc máy bay mang số đăng bạ N956WS. Cái số đăng bạ này trước đây của một cái máy bay vận tải MD-11, nhưng mà sau này đã chuyển về cho chiếc máy bay này. Và đặc biệt hơn, chữ WS là tên viết tắt của tập đoàn này luôn mọi người. Nên thế là mọi người thấy không, N956WS là có ý nghĩa của nó đó. Và đây là một chiếc máy bay Bombardier rất là khủng và sử dụng động cơ Rolls-Royce P15 cực kỳ yên tĩnh và hiệu suất cao. Nó giúp máy bay đạt vận tốc tối đa lên Mach 0.9 là khoảng 11.100 km/h. Tầm bay của nó tới khoảng 12.000 km, khoảng tương đương khoảng 6,600 hải lý, tức là từ thành phố Hồ Chí Minh có thể đi tới London hoặc Paris được các mọi người. Nội thất thì dòng máy bay này thì nội thất rất là cao cấp rồi, có phòng ngủ và có phòng ăn, có bàn ăn và có đầy đủ mọi thứ luôn. Và chiếc máy bay này thì được thiết kế để cho các chuyên gia, người giàu có hay là các cá nhân, nên thấy nó đạt được một cái thông số kỹ thuật rất là khủng khiếp, và đặc biệt là cái động cơ rất là mạnh của nó. Mọi người cứ để ý thì những chiếc máy bay phản lực thương gia tư nhân đó, thì động cơ rất là mạnh mẽ luôn. Nó có thể di chuyển một cách nhanh chóng và bay rất là nhanh, rất là cao. Bạn cứ tưởng tượng là có thể bay được 6.600 hải lý là một con đường rất là dài. Tốc độ mà gần Mach 0.9 là tốc độ rất là cao luôn, khoảng 11.100 km/h là rất là nhanh. Nhanh có khi còn hơn cả máy bay chở khách Airbus A350 luôn mọi người. Nên thế đây là một trong những điều khá là thú vị về những cái máy bay phản lực thương gia tư nhân này. Nó nhẹ, nó nhỏ nhưng bay rất là nhanh, rất là cao. Và những chiếc máy bay này thì giá trị vận hành 1 giờ của nó không hề rẻ đâu mọi người. Thuê của những chiếc này, máy bay này bay 1 giờ thì nó tốn rất là nhiều tiền, một con số rất là khủng khiếp. Chỉ riêng những cái dòng như Gulfstream hay là các dòng máy bay phản lực thương gia tư nhân khác thì cũng khoảng là gần 1 tỷ đồng 1 giờ rồi đó. Nên thế đây là một trong những người giàu có hay là những yếu nhân thì mới sử dụng được những cái dịch vụ này. Đây là một trong những dịch vụ rất là xa xỉ. Bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng tiến về khu vực bãi đỗ của mình, và chiếc máy bay sẽ ở lại qua đêm tại sân bay Tân Sơn Nhất. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay mang số đăng bạ VNA 866. Chiếc máy bay này bay chuyến bay đầu tiên ngày 23 tháng 12 năm 2015 và sử dụng hai động cơ GE. Và mọi người biết không, thì chiếc máy bay này thực hiện chặng bay bàn giao ngày 20 tháng 1 năm 2016. Và chiếc máy bay này cũng đã rất là bay phục vụ cho Vietnam Airlines cũng rất là nhiều năm rồi. Và bây giờ chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và điểm đặc biệt của chiếc máy bay này là có cấu hình 274 ghế, trong đó 28 ghế khoang hạng thương gia và 35 ghế khoang hạng phổ thông đặc biệt và 211 ghế khoang hạng phổ thông. Đây là cấu hình chuẩn cho các đường bay đi châu Âu, châu Úc. Và chiếc máy bay đang nhanh chóng thoát ly khỏi đường băng. Và mọi người thấy rằng những chiếc dòng máy bay Boeing 7879 đang là một trong những đội bay rất là mạnh của Việt Nam, kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội và từ Hà Nội đi các nước châu Âu khác. Và Boeing 787 và Airbus A350 là một đôi rất là mạnh của Việt Nam. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng di chuyển vào khu vực bãi đỗ của mình để có thể trả khách. Và những chuyến bay này thì họ sẽ quay đầu rất là nhanh. Và đợt này cái chặng từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Melbourne thì Vietnam Airlines đang sử dụng dòng máy bay Boeing 7879 nha mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Airbus A350-900 của Vietnam Airlines, cũng đang hạ cánh trên đường băng 25 phải. Cũng giống như chiếc Boeing 7879 Dreamliner thì chiếc Airbus A350-900 này thực hiện chặng bay từ Sydney về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và cặp đôi mà bay từ Sydney hoặc là từ Melbourne về đến sân bay Tân Sơn Nhất vào buổi chiều thường sẽ là bay cùng giờ với nhau và hạ cánh thì cũng xem với nhau mọi người. Nhưng mà đợt này chỉ khác biệt là chặng bay từ Melbourne về đến sân bay Tân Sơn Nhất là sử dụng dòng máy bay Boeing 787, còn từ Sydney về đến sân bay Tân Sơn Nhất là dòng máy bay Airbus A350-900 và máy bay đang hạ cánh trên đường băng 25 phải.
Và có lẽ điều tự hào của mình hay là bất cứ ai là đam mê hàng không thì luôn tự hào là Vietnam Airlines là một trong hai hãng hàng không đầu tiên trên thế giới đưa vào khai thác sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900. Và nhiều bạn nói rằng là sao mình cứ hay nói đi nói lại cái câu này, nhưng mà đây là một trong những niềm tự hào đó mọi người. Không phải ai hay là một hãng hàng không nào cũng có thể mạnh dạn đầu tư một cái đội bay mà máy bay vừa mới sản xuất ra đâu. Thường thì sẽ có rất là nhiều nghi ngại, nhưng mà Vietnam Airlines chúng ta đã rất là mạnh dạn đưa vào khai thác sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900 và là hãng hàng không đầu tiên tại châu Á Thái Bình Dương đưa vào khai thác sử dụng dòng máy bay thân rộng này đó. Và những ngày đầu tiên mà về thì đây là một trong những sự kiện rất là lớn của Vietnam Airlines cũng như là người đam mê hàng không. Và bây giờ thì có lẽ là Airbus A350 là một trong những cánh chim đầu đàn đưa các chặng bay xa của Vietnam Airlines. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc Boeing 787 khác của Việt Nam. Và hôm nay thì chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người đang được xem pha hạ cánh của chiếc Boeing 787 này xuống đường băng 25 phải. Và khác với dòng máy bay Boeing 7879 Dreamliner bay siêu xa thì Boeing 7870 Dreamliner là những máy bay tầm trung nhưng mà chở rất là lớn. Và Boeing 7870 của Vietnam Airlines được đánh giá là máy bay có sức chứa lớn nhất tại Việt Nam tính tới hiện tại. Và chiếc máy bay này thì chỉ bay tầm trung thôi chứ không bay tầm xa được nhiều đâu. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng di chuyển vào khu vực bãi đỗ của mình để có thể trả khách và có thể đón thêm khách để chuẩn bị các hành trình tiếp theo. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ lại tới với một chiếc máy bay rất là đặc biệt, chiếc ATR-72 thực hiện chặng bay từ sân bay Côn Đảo về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Hiện tại Vasco với ATR-72 đang là một trong những đội bay chủ lực tới sân bay Côn Đảo. Và Côn Đảo là một trong những sân bay nhỏ và ít máy bay có thể tới được. Ngoại trừ ATR-72 thì còn có Comac C909 của hãng hàng không Vietjet Air nữa. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta đang được thấy chiếc máy bay ATR-72 của Vasco hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và chiếc máy bay này có sức chứa khoảng 68 người thôi, và tổ bay 2 người và tổ tiếp viên cũng có 2 người. Và như vậy thì đây là một trong những chiếc máy bay cũng rất là đặc biệt. Về nó sức chứa nhỏ nhưng mà có thể cất và hạ cánh trên đường băng ngắn được. Và bây giờ máy bay đang nhanh chóng thoát ly khỏi đường băng và di chuyển về khu vực bãi đỗ của mình để có thể trả khách. Và Vasco với đội bay ATR-72 ngoài chặng bay đi sân bay Côn Đảo thì còn có chặng bay từ Côn Đảo đi Cần Thơ này, hay là đang có thành phố Hồ Chí Minh đi Cam Ranh và ngược lại. Lâu lâu thì ATR-72 những dịp cao điểm thì còn có thể bay thêm sân bay trước đây có Liên Khương hay Pleiku hay là Quy Nhơn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với đường băng 25 trái đi, nơi chiếc Boeing 777-300ER của EVE cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, Boeing 777-300ER của China Airlines có hình hoạt họa của Zootopia 2. Đây là sự kết hợp giữa gã khổng lồ bầu trời Boeing 777-300 của China Airlines và thế giới sôi động của Zootopia 2. Không chỉ là một chuyến bay mà là một hành trình vào thế giới tưởng tượng đầy màu sắc. Đây chính là tấm vé đưa bạn rời khỏi mặt đất để đến với thành phố hiện đại nhất của thế giới động vật. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải và mọi người sẽ được chiêm ngưỡng những nhân vật hoàn họa ngay trên thân máy bay của China Airlines luôn. Đây là một trong những máy bay rất là siêu hot. Và khi mà phim được ra mắt á, thì họ cũng nhanh chóng ra mắt những cái bộ tem dán trên thân máy bay, không chỉ bên ngoài mà cả bên trong nữa. Và bây giờ máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và các bạn yêu thích Zootopia thì có thể biết các nhân vật trên màn hình không? Để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Và không chỉ dừng ở vỏ ngoài, không gian bên trong cũng được chăm chút rất là tỉ mỉ luôn. Thẻ lên tàu bay và thẻ hành lý đều được in các nhân vật trong phim. Và gối và chăn được thiết kế riêng với họa tiết hoạt hình mang lại cảm giác dễ chịu và vui vẻ. Suất ăn đặc biệt, các món ăn được trang trí theo phong cách Zootopia khiến cả hành khách khó tính nhất cũng phải mỉm cười. Và hệ thống giải trí đương nhiên thì không để thiếu một cái folder riêng cho các phần phim của Zootopia và những cái phim hậu trường độc quyền phần 2.
Và sức mạnh của Boeing 777-300ER thì đằng sau những cái vẻ ngoài đấy thì một con quái vật rất là mạnh mẽ về hiệu suất và tầm bay xa, độ tin cậy tuyệt đối. Và China Airlines hiện tại thì trên dòng máy bay Boeing 777 đây là hình đặc biệt. Họ còn có một hình sơn của Boeing nữa, và trên Airbus A350 hãng hàng không China Airlines cũng đang có một cái hình Pokemon cũng rất là đặc biệt mọi người. Và cũng đang rất là mong chờ chiếc Airbus A350-900 của China Airlines với hình của họa tiết của Pokemon cũng sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người có thể để thấy rằng là ở hai mặt khác nhau là các nhân vật nó sẽ họ thay đổi các nhân vật ở các vị trí khác nhau nha mọi người. Không mặt nào thì giống mặt nào đâu, hai mặt là khác nhau hoàn toàn đấy. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng tiến về khu vực bãi đỗ của mình. Và tại sao mình biết được thì hãng hàng không China Airlines đã đăng trực tiếp trên fanpage của hãng luôn, thông báo là vào mỗi buổi chiều thứ hai thì chiếc máy bay đặc biệt này thì sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất. Tuần trước thì hãng bùng kèo của chúng ta rồi, đáng lẽ từ tuần trước tới cơ, nhưng mà hãng đã chuyển, sau đó thì hãng đã chuyển sang bay Kuala Lumpur. Nhưng mà tuần này thì không thể nào bùng kèo chúng ta được nữa đúng không? Và hãng đã thông báo trên fanpage và chúng ta đã có những thước phim rất là đẹp về chiếc máy bay này. Và hy vọng sang tuần sau thứ hai chiếc máy bay này lại ghé sân bay Tân Sơn Nhất nữa. Rất đẹp, mình thấy đây là một trong những chiếc máy bay rất là đẹp của China Airlines luôn á. Nó đơn giản, tinh tế nhưng mà rất là vui tươi, vui nhộn của một thành phố động vật. Còn bây giờ thì chiếc máy bay sẽ được về khu vực bãi đỗ ở nhà ga T2 sân bay Tân Sơn Nhất và sẽ ở đây khoảng 1 tiếng đồng hồ trước khi trở ra cất cánh. Và mọi người đừng rời khỏi video nhé, chúng ta sẽ có pha cất cánh của chiếc máy bay này đấy. Còn bây giờ thì tạm biệt với chiếc Zootopia này thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác đang ở trên đường băng 25 phải. Đây là chiếc Airbus A320 của Vietravel Airlines. Và chiếc máy bay này nổi bật với màu vàng rất đẹp luôn. Và mỗi khi chiếc máy bay của Vietravel Airlines mà đậu ở nhà ga thì nó nổi bật cả một góc luôn, nhìn phát là biết liền tại vì cái màu vàng rất là nổi bật. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải và sẽ di chuyển vào nhà ga T3. Hãng không Vietravel Airlines thì đang làm thủ tục đi và đến ở sân bay Tân Sơn Nhất ở nhà ga T3 nha mọi người. Và máy bay đang nhanh chóng tiến về khu vực bãi đỗ. Và Vietravel Airlines thì là một trong những hãng không còn đang rất là ít tàu bay, khoảng còn 3 tàu bay thôi, nhưng mà hãng đang cố gắng cải thiện lên rất là nhiều. Và Vietravel Airlines cũng đang tuyển tiếp viên hàng không đó mọi người. Mọi người nếu mà có đam mê hàng không thì hay là đam mê làm tiếp viên hàng không thì cũng có thể ứng tuyển thử nhé. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Airbus A321neo của Starlux, một hãng hàng không 5 sao tới từ Đài Loan. Nhưng mà hôm nay thì chúng ta sẽ không nói chuyện vui về hãng hàng không này mà chúng ta sẽ phải nói về chuyện buồn. Hãng hàng không Starlux đang bắt đầu phải cắt giảm các chuyến bay tới Thái Lan hoặc Việt Nam. Tại vì theo như một bài báo chia sẻ ở Singapore thì hãng hàng không Starlux đang bị chậm nhận bàn giao những chiếc máy bay của mình, nên thế dẫn tới tình trạng chậm và hủy chuyến có rất là nhiều luôn. Và sắp tới đây thì hãng hàng không Starlux cũng sẽ giảm một vài chuyến bay tới sân bay của Tân Sơn Nhất đó mọi người. Nên thế là mọi người bay Starlux thời gian tới cũng nên chú ý nhé, xem chuyến bay của mình có bị vấn đề gì không. Còn bây giờ Airbus A321neo của hãng đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và Starlux là một hãng hàng không mới hơn 5 năm tuổi thôi mà họ đã đạt chuẩn 5 sao rồi, rất nhanh chóng luôn. Starlux là một hãng hàng không được rất nhiều người yêu quý và đặc biệt là đội ngũ tiếp viên đã có tiếp viên người Việt trên các chuyến bay của Starlux nha mọi người. Nên thế mọi người cứ để ý cái bảng tên đó, thì sẽ thấy nếu mà có bảng tên có cờ Việt Nam chính là các anh chị tiếp viên người Việt đấy mọi người. Còn bây giờ thì tạm biệt Starlux, chúng ta sẽ tới với Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air. Và tháng 6 tới đây thì hãng hàng không Vietjet Air sẽ nhận chiếc Airbus A330neo đầu tiên. Và theo như thông tin mình được biết thêm là các phi công đi chuyển loại dòng máy bay Airbus A330neo cũng đã bắt đầu lên đường học chuyển loại dòng máy bay này rồi. Nhưng mà thực ra thì họ sẽ học rất là nhanh thôi, tại vì Airbus A330-300 và Airbus A330neo thì nó cũng gần như nhau, nhưng họ sẽ có những cái điểm khác nhau một chút. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air thì là một trong những đội bay dài và có 3 cấu hình ghế business và rất là nhiều cái điều khá là thú vị trên chuyến bay của dòng máy bay Airbus A330. Và Vietjet Air đang ngày càng phát triển và đội bay ngày càng mở rộng hơn nữa.
Còn bây giờ thì máy bay đang thoát ly khỏi đường băng 25 phải, và để nói thêm rằng thì là Vietjet Air đang là hãng không duy nhất tại Việt Nam đang đưa vào khai thác sử dụng vận hành dòng máy bay Airbus A330-300. Nhưng mà sắp tới đây hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways cũng đang manh nha là sẽ đưa vào khai thác sử dụng dòng máy bay Airbus A330 luôn. Nhưng mà chưa tiết lộ cái loại nào, nhưng mà chúng ta hãy cùng chờ xem nhé. Còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng và đi vào bãi đỗ của chiếc máy bay này. Chiếc máy bay sẽ di chuyển nhanh chóng vào khu vực bãi đỗ của nhà ga T2 để có thể đón trả khách. Và tạm thời chia tay với chiếc Airbus A330-300 này thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Boeing 737-300ER của Cathay Pacific. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Hồng Kông, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay thì hãng Cathay Pacific sử dụng dòng máy bay Boeing 737-300ER tới sân bay Tân Sơn Nhất trong buổi chiều rất là đẹp này. Và máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và Boeing 737-300ER thì nổi bật với cái động cơ rất là lớn. Mọi người nhìn thấy không? Nó rất là lớn, rất là đẹp luôn. Và cái động cơ này thì đường kính tương đương cái chiếc đường kính của Boeing 737 mọi người. Và bây giờ máy bay đang nhanh chóng giảm tốc trên đường băng 25 phải. Và cũng nói thêm rằng Cathay Pacific đang có 3 chuyến bay một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất. Một chuyến vào buổi sáng, một chuyến buổi trưa, một chuyến vào buổi chiều như thế này. Và hãng sử dụng xen kẽ những dòng máy bay thân hẹp như Airbus A321neo, Airbus A330 hay là Boeing 737-300ER. Và lâu lâu thì hãng sẽ sử dụng dòng máy bay Airbus A350-1000 của hãng tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng thoát ly khỏi đường băng và hướng về khu vực bãi đỗ. Hôm nay thì Cathay Pacific sử dụng dòng máy bay thân rộng này, nhưng mà mai thì họ có khi lại sử dụng dòng máy bay Airbus A330, có khi là Airbus A350-1000. Và mọi người cũng đang rất là trông chờ hai chiếc máy bay đặc biệt của hãng với màu sơn kỷ niệm sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và hiện tại thì chưa có một chiếc máy bay nào tới sân bay Tân Sơn Nhất cái màu sơn kỷ niệm cả. Nhưng mà đây là một trong những hy vọng hãng sẽ đưa những cái máy bay rất đẹp, rất đặc biệt của hãng tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì tạm biệt với Boeing 737-300ER của Cathay Pacific. Chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác đang hạ cánh trên đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Airbus A321neo của hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways. Hãng hàng không thực hiện chặng bay từ sân bay Phú Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Hiện tại Sun Phú Quốc Airways là một trong những hãng hàng không rất là đặc biệt tại Việt Nam, rất là non trẻ nhưng có nhiều cái bước đi rất là mạnh mẽ, táo bạo, đặc biệt là kết nối Phú Quốc với quốc tế. Đặc biệt hãng mới khai thác chặng bay từ Phú Quốc đi Đài Loan, và sắp tới đây sẽ là Hàn Quốc, Hồng Kông, Singapore và rất là nhiều chặng bay khác nữa. Và đặc biệt hãng đã manh nha và nhá hàng Airbus A330-300 hay là Airbus A330-200 gì đó, nhưng một trong hai loại đấy thôi. Và hy vọng Sun Phú Quốc Airways sẽ còn phát triển hơn nữa. Bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh và thoát ly khỏi đường băng 25 phải. Và đang có rất là nhiều tranh luận về dòng máy bay Airbus A330 mà Sun Phú Quốc Airways sẽ đưa vào khai thác sử dụng. Và theo mọi người thì là dòng máy bay Airbus A330-300 hay là Airbus A330-200 nhé. Theo mình thì có thể là dòng 300 hơn, tại vì hiện tại dòng đấy thì dễ thuê hơn và dễ kiếm hơn so với dòng Airbus A330-200. Và còn ý kiến mọi người như thế nào thì để lại dưới phần bình luận nhé. Và bây giờ thì nhân vật chính của chúng ta đã trả khách xong và nhận khách. Bây giờ thì chiếc máy bay của China Airlines với hình Utopia đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay đặc biệt trong ngày hôm nay nha.
Và video hôm nay đến đây kết thúc rồi. Mọi người nhớ đừng bỏ qua kênh của mình nhé. Mai chúng ta sẽ có rất là nhiều máy bay đặc biệt khác, đặc biệt là có chuyên cơ nữa. Và còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Mọi người nhớ like, share, subscribe kênh của mình nha. Tạm biệt, hẹn gặp lại.